Xin chào các bạn, thật vui vì các bạn đã quay trở lại kênh của mình. Hôm nay người sẽ làm một món canh có thể nói là hơi cầu kỳ một xíu. Canh bắp cải trắng cuộn thịt bằm. Đầu tiên là ướp thịt. Thì khi nấu các cái món canh hoặc xào thì thường mình sẽ ướp thịt trước khi nấu 15 phút. Ở video này mình sẽ giới thiệu cách ướp thịt cơ bản nhất mà các cái video sau mình sẽ thường hay nhắc đến là ướp thịt với gia vị trước khi nấu. Ở đây thì mình là đang dùng thịt xay, thì mình có thể là dùng thịt nạc hoặc là thịt xương hoặc là bất kỳ cái gì mà cứ trước khi nấu mình ướp thì sẽ là ướp theo cái công thức này nha. Đó, gia vị dùng để ướp thịt thường sẽ là 1 thìa cà phê nước mắm nè, 1 thìa muối, 1 thìa bột ngọt, 1 thìa đường, 1 thìa tiêu. Nói chung là mỗi thứ 1 thìa nước mắm, muối, bột ngọt, đường, tiêu. Cái thịt xay này thì nếu bạn nào mà kỹ hơn thì có thể mua thịt nạc về tự xay. Còn mình thì để tiết kiệm thời gian, mình sẽ mua thịt và nhờ người ta xay nhuyễn luôn. Trộn đều lên và mình ướp trong 15 phút xong. Mình làm như vậy thì khi ăn cái miếng thịt nó sẽ có cái vị đậm đà, nó không có bị nhạt nha. Đặc biệt là khi mà mình nấu canh mà mình không có xào thịt trước đó. Và bây giờ thì mình sẽ nấu nước để làm cái món ăn ngày hôm nay nha. Trong cái thời gian mà mình chờ nước sôi thì mình sẽ lột mấy cái lá cải trắng này ra. Mấy cái lá ngoài thì nó rất là dễ lột, còn cái lá trong thì nó sẽ khó lột hơn. Mấy cái lá trong thì mình phải chỉ đôi cái lá này ra, rồi mình cắt cái phần cuống như vậy này, xong rồi mình tách ra. Mà chưa đứt thì mình cắt lại ha, mình không có dám cắt sâu, mình sợ rách mấy cái lá phía trong Lột như đây chắc đủ rồi, giờ mình đem rửa. Mình phải luộc mấy cái lá cải này đi để cho nó mềm thì nó mới dễ cuộn được. Nếu mà không luộc thì nó giòn lắm nè, đụng đâu là nó gãy đó, làm sao mà cuốn được. Mình trụng luôn mấy cái cọng hành để làm dây buộc. Đến cái công đoạn cầu kỳ nhất nè, mình sẽ cho thịt xay đã ướp gia vị vào cái lá này rồi cuộn lại. Gấp mép hai đầu lại cho thịt nó khỏi rơi ra ngoài. Cuộn lại. Cái phần dư thì mình cắt bỏ đi cho cái cuốn của mình nó đẹp mắt hơn. Lấy cái cọng hạnh buộc cố định lại cho nó khỏi bị bung. Không nhất thiết là mình phải cuốn một cái cuốn nó quá to đâu, to quá khó ăn. Mình chia cái lá thành nhiều cái mảnh nhỏ nhỏ rồi mình cuốn, miễn sao mà cái cuốn của mình nó vừa ăn. Một cái lá mình cuốn được 4 cái cuốn lận nha.
Bạn nào mà thích kênh của mình á, thì đừng quên đăng ký kênh nha. Mình học được món gì ngon mình sẽ tập nấu và mình quay lại video để cho các bạn xem. Mình nghĩ là không quan trọng cái việc là mình nấu ăn có ngon hay không, mà quan trọng ở cái chỗ là mình luôn luôn chịu khó học hỏi và mình sẽ thực hành. Mình tin là có cố gắng á, thì cơm nhà dù gì thì nó vẫn ngon hơn là phải ăn cơm hộp chứ nhỉ. Mình gói được 4 cái luôn rồi nè, bột cộng hành thành cái nơ luôn đó nghe. Mình chuẩn bị một cái nồi nước để nấu canh. Nêm gia vị vào luôn. 2 thìa muối, 2 thìa bột ngọt, 1 thìa đường. Tùy khẩu vị của từng người. Mình thì mình ăn vậy đó. Đặc biệt là mình sẽ cho thêm một chút dầu ăn để cái món ăn của mình nó trông được bóng mượt hơn. Rồi, đi cuộn tiếp cho hết cái phần cải với phần thịt nha. Nước sôi rồi thì mình sẽ cho các cái cuốn mà mình đã cuốn được vào. Đặt vào nhẹ nhàng, mình sợ nó bị tuột. Nói chung là nó chỉ hơi cái cầu kỳ cái công đoạn mà cuộn thịt thôi. Còn bây giờ cho vào rồi thì mình đậy nắp lại. Chờ thêm 15 phút nữa để thịt bên trong nó chín là xong. Mình cho canh ra chén hoặc tô, rắc thêm ngò rí trên mặt để cho nó đẹp. Rắc thêm chút tiêu nữa cho nó thơm. Rồi bây giờ là thưởng thức được rồi. Nếm thử nha. Xong rồi. Chúc các bạn ngon miệng và hẹn gặp lại các bạn vào mỗi tối thứ Tư lúc 7 giờ. Tạm biệt.